Mơ ước dựa vào hệ thống không gian, sống một cuộc đời nhỏ bé không lo ăn uống. Nhưng ai ngờ đại đội trưởng, người đối tốt với tôi, lại vì chuyện phân bón mà trằn trọc không ngủ được. Suy nghĩ kỹ càng xong, tôi quyết định dẫn cả đại đội cùng làm giàu. Tiếp nối tập trước, Tô Thành Nhiễm trở về đại đội. Liền thấy đại đội trưởng ngồi một bên, mặt đầy lo âu. Hỏi cố mẫu mới biết, tất cả là do phân bón gây ra. Nhìn đồ nội thất tinh xảo do dân làng đại đội làm, Tô Thành Nhiễm quyết định khích lệ đại đội trưởng. Đại đội trưởng ơi, không ngờ tay nghề thợ mộc của đại đội mình tốt thế. Ghế làm ra chẳng thua gì hàng bán trong thành phố. Đúng vậy, đại đội ta từ xưa đã dựa nối mà sống. Thứ không bao giờ thiếu chính là gỗ. Thế hệ chúng tôi hầu như ai cũng biết chút nghề mộc. Đại đội trưởng, lần này tôi vào thành phố. Nghe nói giờ nội thất trong thành đang khan hiếm lắm. Ông nghĩ nếu đại đội mình nhân lúc nông nhàn, làm ít đồ nội thất mang vào thành bán, có được không? Nghe vậy, đại đội trưởng giật mình suýt ngã khỏi ghế. Tiểu Tô, lời này không thể nói bừa được. Như vậy là phạm sai lầm đấy. Đại đội trưởng, ông hiểu lầm rồi. Không phải lén lút bán. Tôi nghĩ chúng ta có thể lấy danh nghĩa tập thể đại đội, thành lập một xưởng gia công nội thất, báo cáo lãnh đạo công xã xong rồi bán vào thành phố. Thế này được không? Trước giờ chưa từng làm thế này bao giờ. Cha, con thấy được đấy. Đại đội giàu nhất công xã mình, chẳng phải vì mở trại chăn nuôi sao? Không thì lấy đâu ra tiền mua máy kéo. Nhưng lãnh đạo công xã nói rồi, đội sản xuất vẫn phải lấy trồng lương thực làm gốc. Và lại đại đội họ trước đây năm nào cũng dư sản lượng. Nên lãnh đạo công xã cũng nhắm một mắt mở một mắt. Nhưng tình hình đại đội mình thế này, có làm được không? Ôi trời, Tô Thành Nhiễm đã sớm chuẩn bị tâm lý. Liền chạy vào nhà lấy một tờ báo ra. Đại đội trưởng, ông xem này. Trên báo viết đây, các đội sản xuất khó khăn phải khuyến khích lấy giàu nuôi nông, kinh doanh tổng hợp, dùng nghề phụ bù đắp thiếu hụt trong sản xuất nông nghiệp. Đại đội mình đất ít người ít, lại chẳng có phân bón. Chẳng ai hợp với chính sách lấy giàu nuôi nông hơn chúng ta. Đại đội trưởng nghe xong mắt sáng rực, vội vàng nhận tờ báo từ tay Tô Thành Nhiễm xem kỹ. Cố Tiêu vốn chỉ thuận miệng phụ họa, nhưng càng nghĩ càng thấy phấn khích. Cha, đợi đại đội mình ngẩng cao đầu, còn lo lãnh đạo công xã không để ý đến chúng ta sao? Trong kho chẳng phải đang có sẵn một lô gỗ sao? Trước tiên làm ít đồ nội thất nhỏ thử nước xem. Nếu thành công thì tiếp tục làm. Dù sao cũng chẳng tốn thêm chi phí nào. Thử thì thử thôi. Mai tôi sẽ đi tìm lãnh đạo công xã. Đừng để mai. Tôi giờ đưa ông đi luôn. Tôi chưa nghĩ ra nói thế nào mà. Trên đường từ từ nghĩ chứ sao. Tôi giúp ông cùng bàn bạc. Đúng vậy, đại đội trưởng, nhân cơ hội này xin phân bón luôn. Nếu lãnh đạo vẫn không cho, ta tiện thể nhắc chuyện mở nghề phụ. Mê mơ. Tô Tri Thức, cậu nói đúng lắm. Đi thôi, chúng ta lên đường ngay. Cố Tiêu và đại đội trưởng chiều. Đến khi trời nhá nhem tối hai người mới về. Thấy vậy, Hậu Thẩm lập tức tiến lên hỏi. Thế nào, lãnh đạo đồng ý chưa? Mẹ bọn trẻ, cứ bình tĩnh. Thành công thật rồi. Thật đấy, ban đầu lãnh đạo không chịu. Nhưng không chịu nổi hai cha con tôi này nỉ. Cuối cùng cũng đồng ý. Đúng vậy, nhưng lãnh đạo bảo đừng để đại đội mình nói lung tung ra ngoài. Phải làm ra chút thành tích trước đã. Tô Tri Thức, ý tưởng này là cậu nghĩ ra. Cậu thấy bước tiếp theo chúng ta làm gì? Ở tập trước, Tô Thành Nhiễm suy nghĩ một lát rồi đáp. Đại đội trưởng, việc cấp bách bây giờ là phải làm xong mẫu thử trước, rồi mang mẫu thử vào thành tìm đầu ra. Xưởng công bán nội thất mình chẳng quen ai. Thành công được không? Hay là mai tôi lại lãnh đạo nghĩ cách khác? Không thể gì cũng trông chờ lãnh đạo. Công xã mình trước giờ chưa có tiền lệ. Đường đi phải tự mình mò mẫm thôi. Nội thất trong thành thì hoặc là cửa hàng bách hóa, hoặc là cửa hàng cung tiêu. Chúng ta mới bắt đầu, lại toàn đồ nội thất nhỏ.
nên cứ nhắm vào cửa hàng Cung Tiêu trước. Mai tôi đi thử xem sao. Tôi đồng ý. Mấy hôm nay tôi xem tay nghề đại đội mình. Làm bàn ghế đơn giản chẳng thành vấn đề. Mấy thứ này nhà nào cũng cần. Cửa hàng Cung Tiêu không lo chỉ là chúng ta phải làm kỹ càng hơn chút. Như vậy mới có đơn hàng đều đặn. Nói xong, Tô Thành Nhiễm lấy giấy bút ra. Ngay tại chỗ ghi lại những điểm cần cải tiến. Đánh dấu hết ra giấy. Đại đội trưởng đứng bên nhìn. Bỗng nhiên bật cười ha ha. Đúng là người có văn hóa. Vừa nãy trong đầu tôi còn rối như tơ vò. Giờ nhìn bản vẽ của cậu, tôi hiểu hết ngay lập tức. Sáng hôm sau, đại đội trưởng mọi người lại, rồi nói chuyện lập nghề phụ gia công nội thất. Mọi người nghe xong đều phấn khởi hẳn lên. Ý hay quá. Đại đội mình không bao giờ thiếu gỗ và thợ mộc. Nhưng với tay nghề của chúng ta, bán được không đây? Được hay không, thử là biết ngay mà. Thấy mọi người xôn xao bàn tán. Đại đội trưởng giơ tay ra hiệu dừng lại. Chuyện khác để sau hẵng nói. Hôm nay chúng ta tranh thủ làm xong mẫu thử trước. Tôi phân công nhiệm vụ đây. Xét đến tầm quan trọng của mẫu thử. 5 người thợ mộc giỏi nhất cùng nhau bàn bạc làm. Sao lại thế? 4 người các anh chủ yếu mang mẫu thử vào thành. Đi tìm đầu ra. Mấy anh chàng trẻ tuổi thì lên núi. Đốn thêm một lô gỗ mang xuống phơi khô. Để dành dùng sau. Còn đồng chí Tô thì chịu trách nhiệm kiểm tra tất cả nội thất. Mọi người ở đây trước mắt cứ tính 10 công điểm một ngày. Những người còn lại tiếp tục gieo lúa mì đông. Dù sao bán nội thất cũng chỉ là việc phụ. Dù thế nào cũng không được trồng trọt. Nghe đại đội trưởng phân công xong, mọi người khen hay. Nhưng Từ Kiều và 3 thanh niên trí thức mới lại không chịu. Đại đội trưởng, gieo lúa mì đông vừa bẩn vừa mệt vừa hôi. Sao lại bắt chúng tôi làm? Đúng vậy, bận từ sáng đến tối. Được 6 công điểm đã là tối đa rồi. Dựa vào đâu người khác chỉ tham gia đã được 10 công điểm? Vậy 3 người các có biết đốn cây hay làm mộc sao nổi? Cái khác chúng tôi không làm được. Nhưng việc kiểm tra chất lượng, sao lại nội định thẳng cho Tô Trí Thức? Dựa vào việc ý tưởng này là Tô Trí Thức nghĩ ra. Không có cậu ấy thì chẳng có nghề phụ này. Còn nữa, Tô Trí Thức có rất nhiều ý tưởng về nội thất. Con vẽ cho tôi bao nhiêu bản vẽ. Công việc này cô làm được không? Thêm nữa, mọi người cũng đừng vội. Giờ chúng ta chỉ đang thử nước thôi. Sau này nếu thực sự thành công, sẽ có thêm nhiều người tham gia. Lời vừa dứt, dân làng vỗ tay rầm rầm. Từ Kiều và 3 người kia cúi đầu, không dám hé nửa lời. Phân công xong xuôi, đại đội trưởng giục 5 người đi làm mẫu thử trước. Từ sáng bận đến tối mịt. Tô Thành Nhiễm tham gia, liên tục trao đổi, cải tiến với mấy thợ mộc. Ban đầu, mọi người còn nghi ngờ ý kiến cậu ấy. Dù sao cậu còn trẻ, lại chưa từng làm mộc bao giờ. Nhưng nhờ cậu kiên trì, mẫu thử cải tiến xong, quả nhiên đẹp và tinh tế hơn trước nhiều.